Điều cho. Bỏ ra. Yes. Bỏ ra. Yes. Ngồi xuống. Ngồi im đây đã. Anh đã biết tội của mình chưa? Để anh khai ra hết đi. Chúng tôi đã điều tra và nắm rõ được hết thông tin của anh rồi. Tất cả các tội trạng của anh chúng tôi đều nắm được hết rồi. Thì anh có gì nói không? Anh mau khai hết tội mình ra đi. Tao không có tội gì. Thả tao ra. Tôi nói cho anh biết trước. Tất cả chúng tôi đã thu thập hết bằng chứng rồi. Các tội danh của anh chính là người cầm đầu băng đảng tội phạm chuyên buôn bắt người trái phép. Bây giờ anh mà không khai ra thì tội của anh sẽ càng nặng thêm thôi, anh nói chưa? Bây giờ anh không khai ra thì những người đàn em của anh chúng tôi đã bắt được thì bọn chúng sẽ khai ra hết rồi. Về việc của anh là ngoan ngoãn hợp tác với cơ quan công an, không thì tội sẽ nặng thêm, anh rõ chưa? Tôi nói cho anh biết trước, tên Triệu Văn Lộc chúng tôi đã bắt và giam giữ. Sau khi đội điều tra phúc thẩm hỏi điều tra kỹ thì hắn đã khai ra hết rồi. Tất cả các tội trạng của bọn anh chúng tôi đã nắm được, gần như là nắm bắt được hết rồi. Bây giờ anh không khai ra thì tội sẽ càng thêm nặng thêm. Bây giờ yêu cầu anh khai ra hết. Bây giờ tôi hỏi gì thì mong anh hợp tác với chúng tôi. Giờ tôi hỏi anh, bọn anh ở bên này có bao nhiêu căn cứ và có tổng cộng bao nhiêu người? Anh có khai không? Tôi không có gì để khai cả. Thực ra chúng tôi đã nắm bắt được rõ hết tất cả những cái đường dây mà anh chuyên để lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc là hành vi đưa người qua bên Campuchia, chúng tôi đã nắm bắt được hết rồi. Bây giờ mà anh không khai thì chúng tôi cũng đã nắm bắt được hết rồi. Bây giờ chúng tôi chỉ hỏi lại để mà xác nhận lại thôi, yêu cầu anh hợp tác. Còn tên Quỳnh kia nữa, bây giờ hiện tại thì tạm thời chúng tôi vẫn chưa bắt được hắn, nhưng mà theo tôi thấy thì hắn cũng đã phản bội anh rồi. Sau này chúng tôi chắc chắn sẽ bắt được hắn thôi. Hắn cũng không thể nào mà chạy trốn sang biên giới để mà gọi người sang cứu viện của anh được. Hiện tại thì bên biên phòng cũng làm rất là cao rồi, cũng không thể đưa người sang bên kia được nữa đâu. Giờ anh có gì anh khai ra hết đi. Đâu nhanh thế.
Giờ anh có khai không? Tôi không có gì để khai cả. Bây giờ tôi sẽ cho anh thời gian là 30 phút để mà suy nghĩ lại xem là hợp tác với chúng tôi hay là như thế nào. Còn nếu mà lát nữa tôi vào anh vẫn không có gì để nói, tôi sẽ bắt tạm giam anh. Tôi nói trước với anh là tất cả tội trạng của anh chúng tôi đã có đầy đủ hồ sơ, cho nên là anh không khai như thế nào cũng chỉ là như thế thôi. Còn nếu mà anh khai ra thì khả năng tội sẽ được giảm nhẹ xuống, còn không thì tội sẽ rất là nặng đấy. Anh suy nghĩ thôi. Cái này cứng đầu thật, anh nhất quyết không chịu khai. Biết đồng chí Phú thế nào. Rồi, đồng chí Phú à? Vậy đồng chí cứ bám sát theo hắn nhé. Nếu mà tình hình mà không khả thi lắm thì đồng chí cứ đừng để mất dấu hắn là được. Tôi xét hỏi xong tên này tôi sẽ ra hỗ trợ đồng chí. Rồi nhé, ok. Mẹ, thằng Quỳnh mình cứu nó ra quay ra nó phải phản bội mình. Mình không khai chắc không có ai cứu mình đâu, khai mà giảm bớt tội, nhẹ phần nào hay phần đấy. Thôi khai không đằng nào thấy chẳng thoát được. Chạy đâu? Lại. Đồng chí Tiến thì hiện tại đang dưỡng thương ở nhà chưa khỏi, cũng không có ai để hỗ trợ thêm nữa. Chắc mình lấy lời khai xong mình có thể ra hỗ trợ đồng chí Phú thôi. Thế nào rồi? Nghĩ xong chưa? Giờ có khai không? Bây giờ tôi có thể khai nhưng mà anh xem tháo con tay ra một bên giúp tôi được, đau quá. Với lại cho tôi xin một điếu thuốc. Rồi, để tôi đi lấy thuốc ra. Thuốc này.
Bây giờ anh khai ra hết. Bên này có bao nhiêu căn cứ, mục đích anh sang bên này để làm gì, và ai đã cử anh sang đây? Tôi được đại ca ở bên kia bảo sang bên này để cứu mấy thằng em đi ra. Còn danh tính ông bên kia tôi không biết, tôi chỉ làm việc trên điện thoại thôi. Vậy anh đã làm bao nhiêu vụ buôn bán người rồi? Hay anh đã làm đấy lâu chưa? Tôi trước thì làm ở bên kia, còn về bên này tôi chỉ phụ trách việc là giả mạo để mà đưa mấy thằng kia để mà ra thôi. Còn tất cả các việc khác thì do ông ở bên kia sắp xếp. Còn danh tính thật sự thì tôi vẫn chưa gặp bao giờ. Hắn chỉ chuyển tiền cho tôi và tôi làm việc thôi. Thế làm cách nào anh có thể giả mạo làm một cảnh sát của bên chúng tôi được? Bởi vì theo hắn ở bên kia, hắn cung cấp thông tin cho tôi là sẽ có một đồng chí công an về đây để mà tiếp nhận nhiệm vụ ở đây. Thì trên con đường về thì chúng tôi đã bắt giữ công an kia lại để mà tôi thay thế vào. Bởi vì ở đây vùng sâu vùng xa nên là chắc là các anh ở đây là không biết được thân phận của đồng chí mới kia, cũng chưa gặp qua bao giờ, nên là tôi mới dám khẳng định là để mà giải cứu mấy thằng em kia chót lọt ra được. Thế hiện tại ở bên Việt Nam bọn anh còn có căn cứ nào nữa không? Tôi thì về đây mỗi một căn cứ thôi, đâu có nhiều căn cứ đâu. Bởi vì công việc chủ yếu tôi để mà giả mạo để mà cứu mấy thằng kia thôi. Còn tất cả các công việc khác thì tôi cũng không nắm bắt được. Thế quê gốc của anh ở đâu? Gia đình anh có biết anh làm công việc này không? Gia đình tôi thì không biết, còn quê gốc tôi thì ở vùng biên nên là tôi hay sang bên đấy để mà đi làm. Xong rồi thế nào mới quen được bọn chúng? Thì cũng theo người ta để mà có người giới thiệu thôi. Có người môi giới đúng không? Hiện tại thì tên đàn em của anh, tên Quỳnh đấy, đang chạy trốn. Anh có nghi ngờ khả năng cao hắn sẽ chạy về hướng nào không? Điều đấy là tôi không thể nắm chắc được, bởi vì thằng đấy nó cũng bị thương rồi. Có khi nó đi nương nhờ nhà dân hay là đi trốn ở loanh quanh khu đội anh bắt được tôi khoảng này. Nó đi đâu tôi không biết được.
trốn chạy chúng tôi đã có gọi cứu viện từ bên kia sang hay không? Tôi đi trên đường thủy đấy thì ở đấy khu đấy không có sóng nên là chưa kịp gọi. Thế là chưa gọi. Tên Quỳnh kia có điện thoại không? Nó có nhưng mà nó không có số của đại ca bên kia. Vậy thì khả năng cao hắn sẽ trốn chạy một mình đúng không? Tôi nghĩ là thế, bởi vì nó cũng không biết đường sang đâu. Bây giờ chúng tôi yêu cầu anh hợp tác hết mức có thể để nhanh chóng bắt được tên tội phạm và là đem của anh kia là tên Quỳnh kia. Không thì tội của anh sẽ rất là nặng. Nếu anh còn bao che nữa thì sẽ là chồng thêm tội đấy, anh hiểu rõ chưa? Tôi hiểu. Thế về việc anh bị bại lộ thân phận thì đại ca bên kia đã nắm rõ được thông tin chưa? Đã nắm rõ rồi nhưng mà từ lúc tôi bị bại lộ thân phận thì hắn ít liên lạc với tôi hơn. Thế tên đại ca kia là người Việt Nam hay là người nước ngoài? Thấy gọi thì giọng của người Việt nhưng mà tôi nghĩ hắn ở gần khu biên giới nên hắn biết tiếng Việt thôi. Thế khả năng hắn có thể đem người sang bên này để mà giải cứu bọn anh hay là trả thù không? Tôi nghĩ là không, bởi vì từ lúc bảo thân phận tôi bị bại lộ hắn không chuyển tiền hay là liên lạc mấy với tôi. Tôi nghĩ là hắn sẽ không giải cứu tôi đâu, bởi vì sang bên này bây giờ dễ phát hiện. Nếu mà có sang chỉ sang một hai người để mà thăm dò tình hình thôi, còn nếu mà giải cứu tôi ra chắc chắn là không thể. Vậy ở bên này anh chỉ có mấy đàn em mà anh đã giải cứu từ trong tù ra. Ngoài ra anh còn có quen ai khác nữa không? Ở khu vực này thì tôi không quen ai đâu. Tôi sống ở vùng biên nên là cũng ít đi lại, nên là cũng không quen nhiều người. Tôi hy vọng anh sẽ khai ra thật. Bây giờ anh sẽ phải viết hết lời khai ra đây cho tôi. Viết hết lời khai của mình ra đây. Viết đầy đủ vào nha. Anh khai ra hết đi. Và đưa tôi sẽ vào kiểm tra.
viết xong chưa? Biết sao rồi. Lời khai của anh thì cũng khớp với lại những gì anh đã kể ra. Chúng tôi sẽ căn cứ theo những lời khai này để mà đi điều tra lại sau khi bắt được tên Quỳnh. Và nếu mà hắn khai ra khớp như thế thì ok. Còn nếu mà anh cố tình che giấu nữa thì tội của anh sẽ là nặng thêm, anh hiểu chưa? Bây giờ chúng tôi sẽ tạm giam anh cho đến khi bắt được tên Quỳnh, rồi sẽ xử lý anh sau. Vụ án này cũng rất là phức tạp, anh hiểu rõ vấn đề rồi chứ? Bây giờ chúng tôi sẽ bắt tạm giam anh trước để câu anh đi theo chúng tôi. Đi, dậy.